Cầm sụt quân ấy, sụt nó mới đã. Cảm ơn. MB40 lác đác như mưa không thấm đâu em ơi. Trời ơi. Em phải chú ý. Khi mà đi bắn ren bình thường đấy thì em bắn MB40 rất hay đúng không? Nhưng mà vào trận chiến đấy mà có gái đấy là phải cầm shotgun. Con gái nó thích đây một viên thôi nhưng mà nó phải sướng. Đúng không? Sướng. Vậy sao? Cây MB nó có cục ngủng à, nó chả làm được. Trời ơi là trời. Ồ shotgun nó dài trong lồn này. Phút đùng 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 đùng. Đấy. Không phải đơn giản gì mà bác gấu lại ăn ngủ với cây shotgun. Và để hoặc từ ngày chơi game DeFi đều phải chơi shotgun. Bởi vì sao? Gái nó thích dài và to. Nhớ đó.